cái xã hội này, nơi mà con người luôn muốn gây buồn bực cho nhau. Trời đất này khó đoán, quay thật chậm mà đời vẫn nhanh. Ai cũng đầy tính toán để mình như tàn lá trôi vẫn xanh. Bước từng bước lặng im, 4, 3, 2, 1. Cất trong tim thức phim vai chính, vốn quá là dại dột và lại một vết nhơ. Để thời gian cuốn mới trôi đi, mỉm cười và sống tiếp, dù nỗi buồn vẫn tới đôi khi. Nếu cứ để con tim tự do làm theo những điều nó muốn, chắc anh đã xa khỏi nơi đây trong một buổi chiều dầu cuốn. Nên không thể chống, mỗi người chỉ một lần được sống. Em có mệt mỏi về việc phải giữ quá nhiều thể thống, không được khác, sống phải giống những người xung quanh. Một gam màu nóng có thể làm hỏng cả một khung tranh. Có bao giờ em muốn mình biến mất về một nơi không còn tiếng nấc, một miền đất nào bớt bon chen và đêm em có thể yên giấc, nơi anh không phải biến những nỗi buồn trở thành khúc hát. Đôi khi anh muốn được chết, nhưng có lẽ để dành lúc khác. Nếu một ngày ai đó bắt mình ở mãi trong một căn phòng nhỏ, mình cũng sẽ vui vẻ gật đầu, miễn là cho mình một cái cửa sổ và treo mình lên cao.